Yoga giảm mỡ máu, trị tiểu đường. Chào bạn. Mỡ và đường trong máu, hay còn được gọi là mỡ máu và đường huyết. Khi tỷ lệ của các thành phần mỡ và đường trong máu quá cao tới một ngưỡng nào đó, sẽ dẫn đến hậu quả là cơ thể sẽ phải gánh chịu rất nhiều các tình trạng bệnh lý, thường là nguy hiểm và thậm chí cực kỳ nguy hiểm, đe dọa trực tiếp đến tính mạng của người bệnh, chẳng hạn đột quỵ, nhồi máu cơ tim, vân vân. Mỡ máu, mà một thành phần cụ thể rất đáng sợ của nó là lượng cholesterol xấu ở trong máu, có liên quan trực tiếp đến tình trạng thành mạch máu, và cũng có nghĩa là liên quan trực tiếp đến huyết áp cũng như tình trạng hoạt động của hệ tuần hoàn. Ngoài ra, mỡ máu, cholesterol còn có những mối liên quan mật thiết đến tỷ lệ đường huyết và đương nhiên có vai trò lớn trong sự phát triển của bệnh tiểu đường. Khi còn chưa nói đến các vấn đề liên quan đến bệnh tiểu đường, các vấn đề mỡ máu vốn đã rất nan giải và là nhu cầu bức bách cần được giải quyết. Thế mà khi biết rằng mỡ máu và tiểu đường lại là các vấn đề tuy khác nhau nhưng lại có những mối liên hệ bệnh lý mật thiết, và do đó chúng có chung những việc cần được giải quyết. Giảm được mỡ thừa trong máu cũng có nghĩa là giảm được cholesterol xấu trong máu, và do đó giảm được các nguy cơ cao huyết áp, các bệnh tim mạch, đột quỵ. Đồng thời, giảm được cholesterol xấu trong máu cũng giảm luôn được nguy cơ đường huyết cao, và do đó mà giảm được nguy cơ phát triển bệnh tiểu đường. Trong số rất nhiều liệu pháp để có thể giải quyết vấn đề này, yoga cũng đã được khoa học chứng minh là một phương pháp chữa bệnh không dùng thuốc rất có hiệu quả. Trên thực tế, yoga có thể làm giảm lượng mỡ trong cơ thể, điều hòa lượng đường trong máu, hạn chế tình trạng kháng insulin và cải thiện hoạt động của hệ thần kinh. Yoga có khả năng làm dịu căng thẳng, làm giảm lượng đường trong máu và cải thiện phản ứng insulin. Đồng thời, yoga cũng điều chỉnh huyết áp và mức cholesterol, do đó nó đóng một vai trò lớn trong việc hạn chế sự phát triển của bệnh tiểu đường và các biến chứng của bệnh tiểu đường. Cuối cùng, khi tập yoga, tuyến tụy được kích thích, tích cực tiết ra insulin, một hormone quan trọng trong việc điều chỉnh tỷ lệ đường trong máu. Sau đây là một bài tập yoga nhỏ, chỉ bao gồm một vài tư thế yoga cổ điển đơn giản, dễ thực hiện, có thể giúp bạn giảm được mỡ máu và đường huyết một cách rất hiệu quả và an toàn. Xin lưu ý là bài tập này không dành cho những người bị thoát vị đĩa đệm, đặc biệt là thoát vị đĩa đệm đốt sống cổ. Nào, bây giờ nếu bạn sẵn sàng, xin mời bạn cùng tập với tôi. Thực hành. Trước khi vào buổi tập, bạn nên ngồi thiền trong tư thế kim cương như thế này trong vài phút. Điều đó sẽ giúp bạn đi vào các tư thế khác một cách thuận lợi, và việc tập luyện sẽ có chất lượng và hiệu quả hơn. Bây giờ, bạn hãy nằm xuống sàn với tôi theo một cách an toàn là nghiêng người sang một bên như thế này. Tôi đặt đồng hồ ở đây để tập cùng bạn với những khoảng thời gian cụ thể cho mỗi tư thế để bạn tiện theo dõi. Ta sẽ thực hiện tư thế giơ từng chân lên cao, hướng lên trần nhà như thế này. 30 giây cho mỗi chân. Chú ý, chân duỗi thẳng hướng lên trần nhà, trong khi ta thả lỏng thắt lưng xuống sàn nhà. Trong khi duy trì tư thế của chân như thế này, bạn phải thực hiện được hai việc rất quan trọng. Một là bạn phải luôn luôn thở bằng bụng dưới, và thở bằng 4 pha là tốt nhất. Hai là bạn cũng phải luôn luôn duy trì một khối khí trong bụng dưới, giống như là việc bạn vừa phải thở, vừa phải nâng một vật gì đó đang nằm đè ở trên bụng. Hết 30 giây cho chân này, thì ta lại đổi sang làm tương tự cho chân kia. Cũng trong 30 giây. Về mặt hình thức thì tư thế khởi đầu này có thể sẽ là một tư thế rất đơn giản đối với nhiều người. Tuy nhiên, với việc thực hiện tư thế được thực sự đúng cách thì chắc cũng có nhiều việc phải làm. Lúc này, bạn có thể cảm nhận được các nội quan trong ổ bụng của bạn cũng đang chịu một sức ép rất căng gây ra từ cơ bụng của bạn, và chúng vận động cùng với nhịp thở của bạn. Nào, bây giờ chúng ta sẽ nâng cả hai chân thẳng hướng lên trần nhà. Thời gian duy trì tư thế cũng trong 30 giây. Chú ý đảm bảo rằng toàn bộ lưng và thắt lưng được dán lên sàn nhà,
và hai chân duỗi thẳng lên trần nhà như thế này. Thở bằng bụng dưới và nén hơi ở bụng dưới, duy trì nguồn năng lượng và sức mạnh cho vùng trung tâm. Bây giờ chúng ta sẽ đặt hai tay dưới hai mông. Rồi hai tay hỗ trợ sự vận động của cơ bụng, cơ lưng, vân vân, nâng hai mông lên cao, đồng thời hai bàn chân tiến về phía trước. Hai chân thẳng, lưng thẳng, chúng tạo thành một chữ V nằm nghiêng như thế này. Đây chính là tư thế yoga có tên gọi tư thế đảo ngược trên vai. Trọng tâm cơ thể chủ yếu dồn vào hai vai. Hai tay và đầu hỗ trợ việc duy trì tư thế ổn định, luôn luôn thở bằng bụng dưới. Bây giờ ta sẽ từ từ nâng hai mông lên cao hơn nữa. Bạn sẽ cảm nhận được rằng trọng lượng cơ thể mỗi lúc một dồn về phía đầu nhiều hơn. Do đó mà mỗi lúc đầu và cổ của chúng ta phải làm việc nhiều hơn. Đồng thời, bạn có thể cũng sẽ thấy khó thở hơn. Do đó, bạn cũng nên tập ở giai đoạn này hết sức từ từ. Không được nâng mông lên quá cao nếu bạn thấy thở không dễ dàng. Trên thực tế ở tư thế này, người tập phải vận động nhiều các cơ ở phần cổ để giúp cho cổ họng không bị gập quá mức dẫn đến ngăn cản đường thở. Do đó, chúng ta nhất định phải cần có thời gian luyện tập để có thể có được khả năng này. Ngược lại, cho dù bạn đã có khả năng tập được tư thế cây nến hay tư thế cái cày để mà thực hiện được các tư thế này một cách dễ dàng, bạn cũng nên thực hành nó một cách rất chậm như thế này nếu bạn có mục tiêu là chữa bệnh, mà cụ thể ở đây là mục tiêu làm giảm mỡ máu và đường huyết. Ngoài ra, tôi cũng xin nói thêm là việc thực hành bài tập này còn có thể chữa một số trường hợp mất ngủ, đặc biệt là các trường hợp mất ngủ do nguyên nhân rối loạn tuần hoàn máu não. Do vậy, trong mọi trường hợp tập luyện để chữa bệnh, bạn nhất thiết phải thực hành các tư thế một cách chậm, thậm chí phải rất chậm trong nhiều trường hợp. Nào, hai tay đỡ mông, thoát thế một cách từ từ và an toàn như thế này. Ta nằm nghỉ như vậy trong giây lát. Rồi tiếp tục lặp lại trình tự tập các tư thế như trên, nhưng sẽ có phần khó hơn. Trước hết, chúng ta cũng có khoảng 30 giây cho tư thế dựa chân vào tường như thế này. Rồi, hai tay đỡ mông. Và chúng ta có 2 phút để nâng hai mông lên cao một cách tuần tự như thế này. Ta duy trì ở mức độ này trong giây lát. Tôi xin nhấn mạnh rằng cái chìa khóa của việc chữa bệnh ở đây là bạn phải thở được bằng bụng dưới. Ở trong tư thế này, các nội quan trong ổ bụng sẽ có xu hướng rơi xuống phía dưới và ép vào cơ hoành. Việc thở bằng bụng nhờ vào các cơ bụng sẽ biến ổ bụng của chúng ta thành một chiếc bơm lớn, thay đổi thể tích, và do đó, ngoài việc làm cho phổi vận động trao đổi khí, mà nó còn làm cho các cơ quan trong ổ bụng, trong đó có gan, ruột, dạ dày, lá lách, vân vân, cũng vận động và được kích thích mạnh mẽ trong tư thế đảo ngược, không giống trong những tư thế xuôi chiều thông thường. Rồi, ta tiếp tục nâng hai mông lên cao nhất có thể. Hai chân dồn trọng lực về phía đầu. Lúc này, trọng lực của cơ thể cũng sẽ được dồn về phía cổ và đầu nhiều hơn.
Có một số bạn nếu ở trong tư thế này sẽ có cảm giác khó thở và căng thẳng vùng cổ và đầu. Bạn hãy chú ý gồng chắc cơ cổ để đảm bảo đường thở ở cổ họng không bị gập lại, làm cản trở quá trình hô hấp luôn luôn cần được diễn ra bình thường. Bạn hãy tập trung chú ý vào phần bụng của mình cùng với các quá trình hít thở có ý thức. Bạn hãy hình dung được sự chuyển động của các nội quan như gan, ruột, dạ dày, lá lách, vân vân. Và sẽ là rất tốt nếu bạn đang cảm nhận được rằng chúng rời rạc chứ không kết bè, kết mảng thành một khối ở bên trong. Trên thực tế, có nhiều người vì có quá nhiều mỡ thừa ở trong ổ bụng mà khiến cho toàn bộ ổ bụng biến thành một khối bịch bịch, bì bì, khó nhúc nhích. Bây giờ, trong khoảng vài giây, nếu bạn có khả năng, bạn hãy thử hạ thấp hai chân và chạm hai mũi chân xuống sàn trong giây lát. Rồi, chúng ta cũng thoát thế, cũng dùng hai tay đỡ mông để nằm xuống sàn một cách từ từ như thế này. Ta nằm nghỉ như thế này trong khoảng 30 giây. Nào, ta thực hiện quá trình tập luyện trên lần thứ 3, cũng trong khoảng thời gian 2 phút. Ta cũng bắt đầu với tư thế dựa chân vào tường trong giây lát. Rồi, chuyển lên tư thế đảo ngược trên vai, cũng trong giây lát. Lúc này, chắc hẳn là vùng đầu và cổ của chúng ta có thể còn khá dễ chịu và việc thở còn tương đối dễ dàng. Nào, bây giờ ta tiếp tục nâng hai mông lên cao nhất có thể. Phần lưng trở nên thẳng đứng và hai chân dồn hẳn về phía đầu. Rồi, cũng trong khoảng hơn chục giây nếu bạn có thể, ta chạm hai mũi bàn chân xuống sàn như thế này. Đây là tư thế cái cày. Và cố gắng thả lỏng cơ thể trong tư thế này. Ở đây, có lẽ phần đầu và cổ của bạn đang làm việc vất vả nhất. Vừa cố gắng duy trì tư thế, vừa cố gắng đảm bảo đường hô hấp đi qua cổ họng được bình thường. Rồi, ta cũng thoát thế theo cách tương tự hai lần trước. Và nằm nghỉ trên sàn như thế này trong giây lát. Nào, mời bạn ngồi dậy, và ngồi dậy đúng cách là nghiêng người sang một bên như thế này. Chúng ta sẽ tiếp tục nghỉ trong tư thế em bé. Bạn có thể đặt trán xuống sàn, hai tay vươn dài ra phía trước, hoặc đặt cằm lên cẳng tay, hoặc đặt
trán đến cẳng tay như thế này. Bạn hãy chú ý vươn dài lưng về phía trước và tạo điều kiện cho lưng được thả tự do, võng xuống một cách thoải mái. Bạn nghỉ như vậy trong một vài phút hoặc lâu hơn nếu bạn muốn. Và rồi, bạn hãy kết thúc buổi tập bằng tư thế kim cương như thế này trong vài phút. Chúc bạn tập tốt, nhanh chóng kiểm soát tốt được mỡ máu và đường huyết của mình. Cảm ơn bạn. Tạm biệt và hẹn gặp lại.